Con ơi, nhà ba lại đi xuống nhà mẹ của chắc rồi. Làm gì mà đi xuống đấy. Thôi là từ hôm qua đến giờ là ông ấy đến đây thì tôi đến đây tôi tìm ông Hiền. Tao lại phải tiền đến nhà tôi làm gì? Ông Hiền gì đấy? Bà Hiền ra đây. Ông ấy bảo là bác không có ở đây mà. Ông Hiền ơi, cái gì ông Hiền ở đây? Cái này nhà của tôi, nhà ông Hiền ở đây đúng không? Ông ấy bảo mẹ đừng có làm loạn mà, mẹ có làm loạn gì đâu mà mẹ chỉ muốn đi tìm hai mẹ con đi tìm mẹ yếu mẹ không có đâu. Không có thì ở đây thì con đi đâu nữa mà mẹ tìm khắp nơi rồi đừng có làm loạn nhá, mẹ cứ đến nhà người ta mẹ làm loạn. Thôi là cô không đi giữ về đây tìm nhà tôi làm gì? Cào với cào nhỉ đang tăng. Đấy à?
hoa đi à? Cỏ mọc nhiều quá anh ạ, nhổ đi hết đi, không trồng lại. Trời lại sấm ầm ầm. Rồi anh tới thì đi cũng mưa. Mưa thì mưa chứ đừng nước mà ngập vào sân anh ạ. Ngập vào sân cũng buồn lắm. Buồn cho mấy con gà ấy. Không có chỗ để. Đấy, mình thì lo cái gì. Không nhổ hết cả hoa ra đi nhỉ? Nhìn hết hoa đi ạ. Xài ngoài này. Mới đầu thì nó đẹp lắm đấy, nhưng mà nọ mấy con gà nó vào nó nằm đây ấy. Hỏng hết. Nó ăn chả một nổi luôn. Mùa này mưa quá đi hoa nó cũng không nở nổi. Cắt thừa. Ôi nhổ cẩn thận vào, làm thế. Cái này lên xong mấy cần gì nữa? Nó nhổ cỏ cần gì nữa? Sạch sẽ đẹp đẽ này này. Cái gì? Nó lên củ nhổ ra. Tiên nghe hoa có củ ấy. Cái này mà có củ. Tí mình cuốc lên mà. Cuốc trồng lại. Cây to thế. Này đẹp thật anh ạ. Thấy không? Mà cứ tội là sờ vào nó là cái mùi hôi của nó lại bốc ra. Hôi lắm. Hoa thì đẹp thật mà chứ mùi hôi. Mồ hôi chảy mắt, cay cả mắt. Nghĩ bữa nay mưa, kiến nó bò đầy. Kiến bò là trời mưa ấy hả? Đi phá tủ phá nhà của nó chả bò. Đâu? Nó chui trong ống này cơ mà. Ai định ống này đâu. Ống này. Gió đâu thế? Em hút gió rồi đâu? Nó thành gió đấy. Linh thiên. Cái này 2 hôm nữa là nó bắt đầu nở này. Đỏ nó nở vàng ươm cả cây luôn. Hết rồi. Bên dưới làm gì có nụ gì? Chiếc sau thì nó chả nở. Cái này nó chỉ hái ra một ít để trồng. Ui. Một ít. Nó trồng lại. Nó xấu quá. Bên này đi. Không phải bỏ đấy một rồi. Sao cả đây kìa. Ui cái nắm hoa này. Anh nhổ cẩn thận vào anh bẻ cẩn thận trồng lại. Già quá nó cũng hỏng anh nhỉ. Con này cái này là nó gà mới nó chết. Nó Ngoài
canh quá nhau. Mùa này không phải mùa hoa hay sao? Chả thấy nó nở đâu, nở cũng chả đẹp. Kìa có nhất rồi. Mắng đó héo. Bằng đấy đủ không? Giống như vậy. Lấy tay dứt. Nói tôi cười. Dạo này là hay bị như thế lắm nhá. Đi làm áp lực rồi về nhà với vợ cười như này. Ôi ôi ôi. Mát quá. Con cơn gió. Cái ngọn cây này nó làm hỏng cái cây hoa này. Phải lấy cái móc thì kéo xuống để chặt đi lên. Ông ấy đi ở đâu mấy hôm rồi gọi điện không được, mấy khi cũng không xem, không hiểu ông đi ở đâu, mà ông nghĩ cái gì mà ông có thể làm như thế được. Điện không nghe máy là thế nào, gọi ai cũng bảo không biết, chỗ nào cần tìm thì mình cũng đã tìm rồi, ông có thể đi đâu được nhỉ? Còn chỗ nào mà mình chưa, ông đi đâu mà mình chưa biết nhỉ? Tâm à, đi về đây mẹ hỏi này nhỉ. Tâm ơi, gì đấy mẹ? Đây mẹ bảo. Mẹ hỏi này. Mấy hôm nay bố có gọi cho con không? Ủa? Hôm qua bố gọi cho con. Làm sao đấy mẹ? Thế bố có nói là bố đi đâu không con? Bố á? Bố giờ bố đang thuê trọ, bố ở mẹ. Bố thuê trọ ở đâu? Mẹ đã đi tìm khắp nơi rồi mà gọi điện bố cũng không nghe, nhắn tin cũng không thấy trả lời. Mẹ gọi khắp mọi chỗ rồi không thấy bố. Ai cũng bảo không biết bố đi đâu. Hôm Mẹ qua, sốt ruột quá. hôm qua con đi về xong rồi là bố gọi cho con. Thế là con lên trọ của bố. Bố trọ ở đâu? Bố trọ ở trên kia cơ. Mẹ bố có chuyện gì à? Hôm qua con hỏi bố thì bố bảo là công việc của bố. Thì cũng từ cái chuyện trước với con riêng của bố này. Bây giờ về như thế rồi bố đòi ly hôn với mẹ, xong là bố với mẹ cũng to tiếng, xong là bố lấy đồ lấy quần áo rồi bố bỏ đi luôn. Từ hôm đấy đến giờ mẹ gọi cũng không được. Thực ra thì mẹ cũng không muốn nói để cho bọn con buồn đâu, nhưng mà bây giờ con cũng lớn rồi ấy, mẹ cũng không muốn giấu con để làm gì. Suốt mấy ngày hôm nay thì cũng vì cái chuyện trước đấy, nên là bây giờ bố mẹ cãi nhau, xong là bố đòi đi ly hôn với mẹ. Cái gì? Ly hôn á? Bố Thế đấy. sao hôm qua bố bảo với con là vì công việc của bố? Hay mẹ lại nói bố cái gì để bố phải làm như thế? Chắc vì bố cũng không muốn bọn con phải suy nghĩ ảnh hưởng ấy, nên là bố mới không nói. Nhưng mà thực ra mẹ cũng không muốn giấu, vì trước sau thì bọn con cũng biết thôi.
nếu mà có giấu thì cũng không giấu được, mà chuyện của bố với mẹ thì nó đã đến nước này rồi, mẹ cũng nghĩ không giấu được ấy. Bây giờ bố đã viết đơn là bắt mẹ phải ly hôn, phải ký vào, nhưng mà mẹ nhất quyết không ký. Bố bảo nếu mà mẹ mà không ký thì bố cũng đơn phương bố khác ly hôn. Nên mấy hôm nay mẹ cũng gọi điện cho bố, nhưng mà cũng không thấy bố nghe, nhắn tin cũng không trả lời. Mẹ đi tìm hết mọi nơi rồi cũng không thấy, mẹ sốt ruột quá. Bây giờ đứng ngồi cũng không yên, không biết ông ấy đi đâu. May mà con biết, thế là con biết chỗ của bố rồi đúng không? Hôm qua thì bố cũng có gọi cho con, nhưng mà bố bảo không được nói với mẹ, nên là con lỡ nói như thế này rồi. Thế còn bây giờ con biết chỗ bố ở đâu thì con đưa mẹ lên để mẹ nói chuyện với bố, chứ như thế này mẹ cũng không yên tâm. Ít ra thì có như thế nào thì bố cũng phải nói chuyện rõ ràng để cho mẹ biết chứ. Từ hôm như thế bố tức là bố bỏ đi lấy đồ đạc quần áo đi, lấy cả xe đi nữa. Bây giờ mẹ gọi cũng không liên lạc được, mẹ cũng sốt ruột lắm chứ. Bây giờ có phải nói là bỏ nhau được luôn đâu. Sống với nhau 20 mấy năm trời, con cái lớn bằng cái này rồi, có phải nói một cái là đi được luôn đâu. Bố nghĩ đơn giản như thế. Suốt mấy ngày hôm nay mẹ không ăn không ngủ được, tìm ở đâu cũng không thấy bố, không biết là chuyện gì đã xảy ra, liên lạc với ai cũng không được. Thế hôm qua con gặp bố thì thấy bố như nào, có khỏe không? Bố khỏe, bố vẫn ăn uống đầy đủ. Thế bố ở trên đấy có ấy không, có được không, ở chỗ ở thế nào? Cũng tiện nghi, cũng có nhiều đồ đạc. Thế bố còn nói gì thêm với con nữa không? Bố chỉ bảo là bố không muốn gặp gia đình mình, bố chỉ bảo bố muốn yên một thời gian. Bố bảo cũng không muốn cho mẹ biết là bố đang ở đâu. Thế bây giờ con cứ đưa mẹ đi lên trên đấy xem chỗ bố ăn ở như thế nào, rồi mẹ sẽ nhẹ nhàng lựa lời nói với bố để khuyên nhủ bố về nhà, chứ ai lại làm như thế. Bây giờ con cái lớn bằng từng này rồi, có phải bố cứ nghĩ theo cái hướng của bố thích làm nào thì làm đâu. Bây giờ mình làm gì mình cũng phải suy nghĩ chứ. Mấy ngày con không ở nhà, ra bố mẹ cũng xảy ra chuyện như thế này, xảy ra một gia đình mình hỗn độn như thế này. Con cũng không biết, tại vì hôm qua ba nói với con là ba bảo là ba muốn vì công việc của ba muốn ổn định một thời gian, ba không muốn gặp ai hết. Ở gia đình mình thì ồn ào, nhà bố muốn ở đấy một thời gian cho nó khuây khỏa, cũng không nói gì đến chuyện gia đình mình hết. Mẹ cũng buồn lắm chứ. Mẹ cũng nghĩ tất cả vì gia đình mình chứ mẹ đâu có nghĩ cái gì khác đâu. Nhưng mà mẹ không nghĩ là ba lại làm một cái chuyện là đường đột như thế, là nghĩ là bỏ được luôn. Mẹ nghĩ là chuyện gì thì vợ chồng cũng phải nhẹ nhàng nói chuyện với nhau, chứ ai ngờ ba làm thật như thế. Cũng tại mẹ ở nhà mẹ cũng cứ la rầy ba thì ba phải đi như thế. Thế nhiều khi mẹ cũng nghĩ lo cho các con thôi. Gia đình mình đã xáo trộn rồi, trước đây nó yên ổn bao nhiêu thì giờ nó tung tóe lên bấy nhiêu. Mẹ cũng không muốn con phải khổ, phải vất vả bao nhiêu công sức của ba mẹ bây giờ phải chia sẻ cho người khác. Mẹ cũng nghĩ vì các con thôi chứ đâu mẹ không cái gì đâu. Bây giờ mà giá như ba ấy, cái lỗi đấy là lỗi của ba cũng phải nhẹ nhàng khuyên giải với mẹ. Nhưng mà đường này ba cái lúc mẹ nóng thì ba cũng nóng hơn. Ba đòi, ba bỏ đi rồi lại đòi về. Mới đầu thì ba đòi chia cổ phần cho thằng Trức, xong sau đấy về thì ba lại bảo là ly hôn với mẹ. Sau đòi ly hôn rồi ba cũng đi luôn. Thế con thử nghĩ xem, như thế làm sao mà được. Chị cũng phải từ từ nói chuyện với nhau để cho hiểu chứ. Tôi cũng nghĩ anh Trức cũng không phải là một người như thế đâu, cũng không phải một người ham danh hám lợi đâu, cũng không phải là lấy hết cổ phần của nhà mình đâu. Ba chỉ nói thế thôi chứ làm gì mà anh đấy lấy. Thì mẹ cũng sợ là khi nó nhìn thấy tài sản như thế thì nó nổi lên lòng tham này, nó lấy rồi về mai kia anh em bọn con lại người nhiều người ít như thế. Mẹ cũng thấy khó xử, mà bây giờ rõ ràng hai đứa con
con với cả chị con nữa là máu mủ của mẹ. Thế bây giờ đằng trước nó chỉ là con riêng của ba thôi. Bây giờ ba đường ba làm cái gì ba cũng quyết. Ba có hỏi mẹ ngay từ đầu đâu. Ba còn bảo là ba làm xong thì ba giải quyết êm đẹp xong ba mới nói chuyện với mẹ. Thế thành ra ba chia chác tài sản hết cho nó xong ba mới nói mẹ à? Thế giá như thế thì ba cũng phải nói chuyện với mẹ từ đầu để mẹ hiểu, mẹ biết chứ. Thế bây giờ ba cứ quyết ba tự làm, mẹ có biết gì đâu, mẹ cũng đột ngột lắm chứ. Mẹ cũng hồi hộp làm sao mà mẹ biết được. Bây giờ của cải tài sản của mình mẹ cũng phải muốn giữ để lại cho các con chứ. Làm gì mẹ muốn chia cho người ngoài. Được rồi, bây giờ chuyện của ba với mẹ đã như thế rồi thì mẹ cũng sẽ gặp ba thì mẹ cũng sẽ nhẹ nhàng mẹ nói với ba thì mẹ cũng muốn là gia đình mình yên ổn êm ấm như trước, là mẹ cũng không muốn nó xáo trộn như bây giờ nữa. Thì con biết ba ở chỗ nào thì con đưa mẹ đi để mẹ lên mẹ gặp ba nói chuyện với ba, chứ mấy ngày hôm nay mẹ gọi cho ba cũng không được, nhắn tin ba cũng không trả lời, hỏi ai cũng bảo không biết, ba mẹ cũng sốt ruột lắm. Bây giờ con biết thì con đưa mẹ lên để mẹ gặp ba nói chuyện với ba xem nào. Nhưng mà mẹ phải hứa là mẹ không được làm loạn ở trên đấy nữa nhé. Ba lại nói con. Mẹ gặp ba thì mẹ cũng nhẹ nhàng lựa lời mẹ nói thôi, chứ mẹ làm gì mà mẹ thế. Nhiều lúc thì mẹ tức lên thì mẹ nói, chứ bình thường mẹ cũng đâu đến mức mà mẹ phải gào thét lên làm gì. Mẹ cũng muốn gia đình mình yên ấm như ngày trước, chứ làm gì mà mẹ muốn nó đổ vỡ như bây giờ. Đấy cũng vì nghĩ cho tương lai của các con nên mẹ mới làm như thế. Thế ấy đi chuẩn bị quần áo thứ xong là ấy đưa mẹ lên gặp ba đi nào. Nhưng mà mẹ phải hứa là không được làm loạn ở trên đấy đâu nha. Ừ. Con này. Con ơi. Giờ khóa cửa rồi không biết ba đi đâu rồi mẹ. Mẹ cái cửa sổ vẫn mở kìa, chắc là Ba không có ở phòng đâu. sổ vẫn mở hay là ba vẫn ở trong nhà hả? Cửa sổ đấy không phải phòng của ba đâu, phòng của ba ở trước cuối là kìa. Là giờ khóa cửa rồi không biết ba đi đâu rồi. Đi đâu rồi? Thôi thì để hôm khác lên nè. Hay là mình cứ đợi ở đây một tí xem được không con? Bây giờ tí ba đi đâu ba lại về luôn. Đợi đến bao giờ mới được rồi. Hay là ba lại đi xuống nhà mẹ của trước rồi? Làm gì mà đi xuống đấy. Biết đâu bây giờ mình cứ đi xuống xem, nữa đâu ba đi xuống đấy thì sao hả con? Hay với mẹ đi xuống nhà bà ấy tìm ba xem. Biết mẹ là ba đi công việc rồi, ba đi làm rồi. Đi cứ đi cùng mẹ biết nhà bà ấy mà. Phải đi xuống nhà bà đấy á. Thế bây giờ con bảo không đi xuống đấy thì bây giờ biết ở đâu, đợi ở đây biết bao giờ ba mới về. Nếu mà không có ba ở đấy thì làm sao? Kệ, cứ đi xuống con, biết đâu ba lại về đấy rồi. Mà Thế cứ đi cùng mẹ đi, để mẹ đi xuống gặp bà đấy cũng nói rõ bà ấy một lần xem nào. Nếu mà ba người ta đi xuống đến đấy thì mình cũng bảo bà ấy là khuyên cho ba về nhà, chứ mẹ để cái này cũng không yên tâm. Mà có đứng đợi ở đây cũng biết bao giờ ba mới về. Thôi cứ đi xuống đấy, biết đâu ba lại ở đấy rồi.
đấy đâu mà cô hỏi thế. Nói là từ hôm qua đến giờ là ông ấy đến đây thì tôi đến đây tôi tìm ông Hiền. Phải ông Hiền ông đến đây à hay là ông ấy ở trên tầng rồi? Tôi đi đây tôi. Đi đi. Tao lại phải điên đến nhà tôi làm gì? Ông Hiền ơi! Này, sao cái bà này lại tự tiện xông vào nhà tôi làm gì này? Ông Hiền! Ông Hiền gì ở đấy? Ông Hiền! Ông Hiền gì ở đấy? Bà kia ra đây. Con đã bảo là bác không có ở đây mà. Bà Bây gì giờ, có ở đấy? thì bây giờ ba mày có thể đi đâu được nữa? Ngoài đến cái chỗ này. Ông Hiền ơi! Cái gì ông Hiền ở đấy? Cái này nhà của tôi không phải nhà ông Hiền ở đây nữa. Cô đi về đi. Làm Cái cái này này là chỗ nhà nào mà ông. ông ấy đi được nữa? Ông chỉ có đến đây thôi. Thế là bác không có ở đây đâu mẹ ơi. Biết đâu ông ấy chui ở đâu? Ông trốn ở đâu trong này? Ở đâu? Không có ở đâu cả. Mẹ ơi mẹ, con đã bảo mẹ đừng có làm loạn mà. Mẹ có làm loạn gì đâu mà mẹ chỉ muốn đi tìm ba. Hai mẹ con đi đi. Tìm mẹ có làm loạn cái gì đâu? Tôi kéo mẹ. Đứa ở đây làm loạn thôi. Mẹ có làm loạn gì đâu? Không làm cái gì ấy. Hai mẹ con đi về đi. Mẹ cũng muốn đi tìm ba chứ mẹ có làm loạn gì đâu? Ba con không phải ở đây đâu. Hay là ba mẹ ở trong này hả? Ôi, mẹ không có đâu. Thế không có thì ở đây thì con đi đâu được nữa? Mẹ đã tìm khắp nơi rồi. Đừng có làm loạn nhá, mẹ cứ đến nhà người ta mẹ làm loạn. Mẹ đã tìm ba mấy ngày hôm nay rồi không thấy, mẹ cũng bực mình lắm rồi. Thôi thì làm sao ấy? Cái này nhà tôi mà, phải nhà ông Hiền ở đây đâu mà con đi tìm ở đấy. Tôi biết là đây là không phải là nhà của ông Hiền, nhưng mà bao nhiêu lâu nay lúc nào ông cũng nghĩ đến mẹ con cô thì tôi nghĩ là ông ấy ra đây ông ấy tìm mẹ con cô thì tôi đến đây tôi tìm chồng tôi chứ không có vấn đề gì cả. Tôi là Chồng mẹ. cô không đi giữ mà về đây nhà tìm nhà tôi làm gì? Tôi không thấy ông Hiền ở đây đâu. Cô đi tìm đâu thì đi thôi. Chồng tôi thì tôi tìm không liên quan đến cô cả. Tìm thì cô đi tìm chỗ khác đi. Tôi cũng chưa chắc ông Hiền ở đây đâu. Cô không phải lo. Tôi biết là cô không chứa chấp. Nhà cô rộng như này biết được cô giấu ông ấy ở đâu. Thôi, cô muốn tìm thì cứ đi tìm thoải mái đi. Có gì tôi tìm nó chứ. Chỗ nào để tìm thì cô tìm đi. Chắc ba không ở đây đâu. Thế bây giờ con nghĩ ba còn đi đâu được nữa? Mình đã đi tìm khắp nơi như thế rồi. Thế cô muốn tìm thì đi tìm chỗ khác đi. Hôm nọ tôi ấy thì cũng xuống nhà con trai tôi gặp ông Hiền ở đấy thì tôi cũng đuổi cổ ra ngoài rồi. Tôi không ở cho ở đấy đâu. Ở nhà con trai tôi đâu. À thế là hóa ra là cô cũng gặp chồng tôi rồi đúng không? Tôi xuống nhà con trai tôi chả gặp ở đấy. Tôi đuổi cổ đi rồi. Cô không phải lo đâu. Thế bây giờ cô đuổi ông ấy đi đâu? Biết đi đâu được. Cô phải đi tìm chứ. Thế tôi tìm khắp nơi không thấy, tôi phải về đây tìm nữa còn sao nữa. Biết đâu cô giấu chồng tôi ở đâu. Tôi không bao giờ giấu chồng cô ở đâu cả. Chồng cô không bao giờ chưa chắc đâu. Tôi không giữ để làm gì đâu. Nếu mà tôi giữ thì tôi giữ lâu rồi. Giờ ông đi đâu thì mặc kệ xác ông thôi. Cô muốn đi tìm đâu thì đi thôi. Bây giờ tôi đã đi tìm ông ấy mấy ngày hôm nay rồi, tìm một khắp nơi rồi không thấy nên tôi đành phải đi đến tận đây tôi tìm. Bây giờ tôi tìm ông ấy chỉ vì tôi giữ hạnh phúc cho gia đình tôi, nghĩ đến hai đứa con của tôi cũng không muốn nó hai đứa con của tôi có hoàn cảnh như thằng trước nữa nên tôi phải đi tìm ông ấy, nên là cô cũng thông cảm với tôi. Bây giờ tôi cũng không biết chồng cô ở đâu đâu. Muốn đi tìm thì cô đi tìm chỗ khác đi. Tôi không giữ chồng cô ở đây làm gì cả. Bây giờ tôi cũng không biết tìm ở chỗ nào nữa rồi, tôi đi khắp nơi rồi, gọi điện với ông không nghe, nhắn tin ông không trả lời. Những người bạn thân của ông tôi cũng gọi điện cho rồi, họ cũng bảo không biết. Tôi bây giờ tôi không hết cách là tôi không biết tìm ở đâu cả. Tôi cũng không muốn hai đứa con của tôi nó bị tan vỡ, nó mất tình cảm của bố nó như thằng trước nữa thì tôi phải đi tìm. Cô cũng ở trong cái hoàn cảnh đấy cô cũng biết rồi. Cô gặp ông đấy rồi mà cô cũng không khuyên cho ông ấy để về nhà. Bây giờ ông ấy bỏ đi như thế, nghĩ hai đứa con của tôi lại bơ vơ. Thế cô thử nghĩ xem là cô cùng ở trong cái hoàn cảnh như thế là tại sao cô không làm được điều đấy? Làm sao tôi biết được gia đình của bà? Thì ông đấy cũng bỏ đi vì cô ấy mới bỏ hai mẹ con tôi đi. Thì bây giờ sao cô không giữ lấy? Bây giờ lại trách tôi à? Ông ấy gặp tôi, ông không hề nói gì đến hoàn cảnh trước đây ông ấy có con có cái hay có vợ gì cả, nên tôi không biết.
Bây giờ thực tế hai đứa con tôi, ông ấy bỏ đi, hai đứa con tôi bơ vơ. Mà trong khi đó ông ấy đã đi rồi, ông đòi ly hôn với tôi. Tài sản của ông, cổ phần của ông cũng bảo là chia cho thằng con trai. Hai mẹ con tôi chả giữ cái gì của ông cả. Tôi cũng không lấy tài sản của ông Hiền đâu. Kể Tôi cả cũng bây đuổi giờ- ra ngoài rồi. Bây giờ ông ấy về tôi cũng đồng ý, ông ấy quyết định như nào tôi cũng đồng ý. Nhưng mà tôi cũng muốn ông ấy nghĩ lại để ông ấy quay về với gia đình, với vợ con. Trải qua bao nhiêu cái quãng thời gian như thế tôi cũng biết lỗi của tôi rồi. Thì thôi thì bây giờ nếu mà ông ấy có quay lại đây hay là ông có xuống nhà trước hay là chị có gặp ông ấy ở đâu thì chị cũng khuyên giúp tôi, để bảo khuyên cho ông ấy là về nhà với vợ với con. Tôi cũng không muốn gia đình tôi tan vỡ nữa. Thế cô nói thế được rồi. Nếu mà tôi gặp ông ở đâu thì tôi sẽ bảo ông quay về với gia đình cô. Tôi cũng không muốn phá vỡ hạnh phúc của gia đình cô để làm gì cả. Bao nhiêu ngày lâu nay tôi cũng mất ăn mất ngủ. Gia đình tôi dạo này xáo trộn quá. Tôi không nghĩ là nó lại đi đến cái sự việc như vậy. Bây giờ đấy, cô nhìn thấy con của tôi như thế này đấy. Bây giờ bố nó đòi bỏ đi như thế, đòi ly hôn, đòi khác đi ở chỗ khác. Bây giờ mẹ con tôi phải biết làm như thế nào. Thôi bác ạ, nếu mà mẹ con đã ở thế thì bao giờ là bác thấy bố con ở đâu thì bác cũng khuyên bố con về cho mẹ con với. Không mấy ngày hôm nay mẹ con cũng khổ lắm rồi bác ạ. Vâng, được rồi, thế thì cháu nói như thế. Nếu mà bác gặp thì bố con ở đâu ấy, bác sẽ khuyên nhủ bố con đi với gia đình con. Bác cũng không muốn làm phiền bố con để làm gì cả. Với lại đến trước đây, bác cũng nuôi từ nhỏ đến bây giờ rồi. Bây giờ bác cũng không muốn dính dáng lên gì đến bố con đâu. Con nhé, con yên tâm đi. Nếu mà bác gặp ở đâu thì bác sẽ khuyên nhủ đi với gia đình con. Con yên, hai mẹ con yên tâm đi. Còn cái tài sản của bố con ấy, bác cũng không lấy cái chức ấy, cái chức của nhà con ấy, cũng không lấy làm gì cả, không lấy một mình một xu nào đâu, con yên tâm đi. Tài sản đấy bác không lấy đâu con ạ. Bác ơi, thế cái nhà con như này như tại sao lại không ở đây hả bác? Con thấy anh chị ở dưới đấy cũng không an toàn đâu bác ạ. Ở cái nhà đấy vợ của con anh chị cũng thấy mưa gió về cũng sợ việc sao với bác. Sao không bác không đón anh ấy về đây đi đâu hả bác? Bác nhiều lần bác cũng bảo là có anh thích cô lên đây ở cùng bác, gia đình bác, hai mẹ con tôi nhà bác ấy. Cái này vợ của anh trước ấy, mẹ trước này không cho, bảo là làm cho ở chế. Nhưng mà bác không tính rồi, khi nào có cháu thì bác sẽ đưa hai mẹ con lên. Thế tại trước nữa cô lên nhà cùng một gia đình với cháu ạ. Với lại mẹ của chị Hằng ấy, có một đứa con gái thôi thì bà cũng muốn cưới chị Hằng nữa. Một thời gian đã cháu ạ. Bác cũng nói cho trước lắm chứ. Nhiều người thì mới bác ạ. Không mình bác ở cái này cũng buồn lắm, nhà thì chồng nữa. Nhiều lúc bác cũng tủi thân lắm cháu ạ. Vâng, alo anh à? Vâng, vâng. Em là vợ của anh Hiền mà. Vâng, em là vợ của anh Hiền. Vâng, anh ơi, anh cho em hỏi là anh có thấy anh Hiền em gọi điện cho anh không? Sáng nay vừa gọi à? Vâng, vâng, vâng. Thế anh có thấy là anh Hiền nói anh đang ở đâu không nhỉ? Không có chuyện gì đâu anh ạ. Đấy, từ chiều đến giờ em gọi điện cho anh Hiền cũng được đấy. Vâng. Vâng, vâng. Vâng, không có chuyện gì đâu anh ạ. Vâng. Vâng. Nếu mà anh thấy anh Hiền gọi điện hay là liên lạc gì với anh thì anh báo giúp em ấy nhé. Vâng, em cảm ơn anh nhé. Vâng, em chào anh ạ. Không biết là ông đi đâu được nhỉ? Sao rồi mẹ? Mẹ vừa gọi cho bạn của ba thì bảo là sáng nay ba có gọi cho bác đấy. Và bây giờ thì không biết là đâu cũng không thấy có gì cả. Bác có ở đây. Bác không về đây.
thương hai mẹ con nhà này thật, Alo. khổ tâm quá. Vâng. Em Không chào biết anh ông nhé. Hiền là đi bỏ đi đâu đi. Vâng. Anh dạo này có khỏe không ạ? Vâng, em là vợ của anh Hiền mà. Vâng, anh cho em hỏi là anh có thấy anh Hiền gọi điện cho anh không ạ? Không hỏi đâu thì vâng. Không có điện cho anh. Vâng. Lâu rồi không gọi điện nói chuyện với vợ chồng anh ấy. Vâng. Nghe nếu mà thấy anh Hiền gọi điện liên lạc với anh ấy thì anh bảo anh ấy gọi điện về nhà giúp em nhé. Vì em gọi toàn thuê bao ấy. Vâng. Có gì thì anh giúp em với nhé. Lúc nào để mời vợ chồng anh xuống dưới quê em chơi. Dạ vâng ạ. Vâng, công việc của vợ chồng em vẫn ổn như trước nhưng mà. Vâng nhá, em chào anh ạ. Con ạ, vẫn không thấy ba ở mẹ em, thấy ba đâu. Chắc là ba không ở đây, cho mẹ con mình đi về đi nhỉ. Thôi thì mới chỉ vì em đã làm phiền gia đình thì thời gian vừa qua thì có gì con chỉ bỏ qua để em không biết là em về ạ. Thôi hai mẹ con về đi nhá. Con chào bác không về. Bác gặp ở đâu thì bác đã bảo về, nó không nói nhé. Đấy, điều này bỏ đi, hai mẹ con cũng khoảng là như thế. Hồi xưa mình cũng gặp cái hoàn cảnh như thế này mà. Khổ tâm quá. Lúc nào cũng bỏ nhà ra đi thế này. Đất trồng xong rồi nước kiểu lên à? Trời này có mà mưa. Trồng 2 hàng nhỉ. Trồng hoa này thế cái hoa kia cũng trồng nữa hả? Đem vứt nhá. Hoa này
hoa kia bây giờ không phải mùa hay sao? Họ trồng ở kia cũng có lên được đâu. Anh ơi. Hả? Xong lấy con dao về hộ nhau kéo cái này xuống chặt đi nhé. Sắc phát. Ra đâu anh ơi. Kiến. Kiến á. Bâu cái nào đâu mà. Thấy thấy, nó đốt. Sau lưng. Đây, trên đầu. Đấy, đấy, đốt. Đi rồi thì hết rồi. Đâu xem nào. Trông cái cặp này còn nào. Đấy. Đúng. Đau lắm. Đây, đây, còn.